Này các vị khất sĩ, đây là trang 54 của sách Nhật Tùng Thiền Môn. Vị khất sĩ an trú trong phép quán niệm cảm thọ, nơi cảm thọ như thế nào? Chúng ta đang đi vào trong lĩnh vực thứ hai. Đó là lĩnh vực của cảm thọ. Mỗi khi có một cảm thọ khoái lạc, vị khất sĩ có ý thức rằng ta đang có một cảm thọ khoái lạc. I am having a pleasant feeling. Vị ấy cũng thực tập như thế với các cảm thọ khổ đau, với các cảm thọ trung tính, với mọi cảm thọ về tinh thần và vật chất. Khi có một cảm thọ khổ đau thì mình biết rằng mình có một cảm thọ khổ đau. Khi có một cái xả thọ, tức là một cảm thọ không có khoái lạc cũng không khổ đau, thì mình biết rằng mình đang có một cảm thọ không khoái lạc cũng không khổ đau. Và ba cái loại cảm thọ đó có thể thuộc về vật chất hay là về tinh thần. Nghĩa là cái cảm thọ đó có thể là physical hay là mental. Nó là một cái cảm thọ dễ chịu, khoái lạc. Về vật chất thì gọi là a pleasant physical feeling. Nếu nó là một cái cảm thọ dễ chịu về tâm thần thì gọi là a pleasant mental feeling. Vậy thì khi mà có những cảm thọ hoặc là khổ đau, hoặc là khó chịu, hoặc là trung tính, thì mình phải nhận diện cảm thọ đó, dù là cảm thọ đó thuộc về thân hay là về tâm. Có một điều mà chúng ta nên nhớ là những cái cảm thọ gọi là trung tính. Ở trong kinh, không phải trong kinh mà trong luận, thì các tổ thường hay nói rằng lạc thọ với khổ thọ là dễ nhận diện hơn là xá thọ. Nhưng mà sự thực thì xá thọ cũng dễ nhận diện. Xá thọ tức là những cái cảm thọ trung tính, không khổ mà cũng không có vui. Và chúng ta thường học rằng trong ta nó có một dòng sông cảm thọ, mà mỗi giọt nước của dòng sông là một cảm thọ, hoặc là khổ thọ, hoặc là lạc thọ, hoặc là xá thọ. Và có khi ta đang có một cái xá thọ mà ta có thể nghĩ rằng chúng ta không có cái thọ nào hết. Xá thọ là một thọ, chứ không phải là không có thọ. Cũng như là khi ta nhức răng thì ta có khổ thọ. Và khi mà ta không nhức răng thì ta nghĩ là ta không có thọ. Thì thực là khi mà ta không nhức răng thì ta có một cái xả thọ. Nó không có phải là khổ thọ thì nó là xả thọ hay là lạc thọ. Nhưng mà cái thọ của cái thọ mà nó phát hiện khi mà chúng ta không nhức răng, ta có thể gọi nó là xả thọ hay là lạc thọ.
thật sự nó có thể là lạc thọ. Là khi mà chúng ta nhức răng quá chừng đó, thì chúng ta ao ước rằng cái sự nhức răng này nó sẽ chấm dứt, và khi cái cảm thọ nhức răng chấm dứt rồi thì ta sẽ sung sướng lắm. Nghĩa là ta sẽ rất bằng lòng với cái mà thường thường ta gọi là xả thọ. Và xả thọ ở đây là cái ta mong cầu, nó là cái lạc thọ. Thực sự là đang nhức răng mà được hết nhức răng thì đó là một cái lạc thọ. Và vì vậy cho nên gọi nó bằng cái tên nào cho nó đúng. Ta gọi nó là xả thọ là đúng, hay ta gọi nó là lạc thọ là đúng. Đây là một cái đề án mà tại Làng Mai thì chúng ta thường nói rằng người tu tập chánh niệm thì có thể biến tất cả những cái xả thọ thành lạc thọ, mà xả thọ là số đông của các thọ. Ví dụ hai cha con nhà kia nó đang ngồi ở ngoài bãi cỏ mùa xuân, thì người cha đang thực tập hơi thở và cảm thấy được ngồi trên bãi cỏ mùa xuân, có những bông hoa vàng tím nở xung quanh, không khí rất trong lành, chim chóc ca hát rất tươi vui, thì người cha đang có lạc thọ. Nhưng mà đứa con đó, nó ngồi một hồi nó chán, boring, he get bored, và vì vậy cho nên nó không có muốn ngồi với cha nữa, mà nó cũng ở trong cái hoàn cảnh giống hệt như cha. Nhưng mà trong khi cha có lạc thọ thì con có xả thọ, nhưng mà con không có biết xử lý cái xả thọ đó, cho nên một hồi cái xả thọ nó biến thành khổ thọ. Khổ thọ tại là vì nó cảm thấy buồn chán, boring. Thì ban đầu nó là cái xả thọ, rồi nó không biết xử lý cái xả thọ, thành cái xả thọ nó trở thành ra khổ thọ, và nhất định là nó đứng dậy, nó chạy vào trong nhà để nó mở tivi ra, nó để tìm cái lạc thọ. Trong khi đó thì người cha ngồi ở ngoài rất là sung sướng. Cái hoàn cảnh đó nó đưa tới những cái lạc thọ. Nó đã không có đưa lạc thọ cho đứa con, mà đứa con ban đầu chỉ thấy xả thọ thôi, nhưng mà xả thọ đó nó cũng không có quản lý được, vì vậy cho nên xả thọ nó biến thành khổ thọ. Và vì nó cho là khổ thọ cho nên nó muốn trốn chạy khổ thọ, và vì vậy cho nên nó đã đi vào trong phòng khách và nó mở cái tivi ra để tìm những cái lạc thọ. Thì chúng ta cũng vậy. Khi mà chúng ta không có lạc thọ và không có khổ thọ thì cố nhiên là ta có cái xả thọ. Mà nếu xả thọ đó mà ta không biết quản lý thì nó trở thành ra khổ thọ. Mà nếu ta biết quản lý thì ngược lại, nó trở thành ra lạc thọ. Cái feeling of well-being đó là một lạc thọ. Chúng ta hãy nghĩ tới cái giây phút mà chúng ta đang nhức răng, nhức quá chừng quá đổi, thì ta có thể làm bất cứ một cái gì để đánh đổi cái cảm thọ nhức răng đó với cảm thọ không nhức răng, và không nhức răng trở thành một cái lạc thọ chứ không phải là một cái xả thọ. Và vì vậy cho nên tất cả những cái xả thọ trong đời sống hàng ngày với người có chánh niệm có thể biến thành lạc thọ. Và cái sự thực tập và hiện pháp lạc trú của chúng ta nó có liên hệ tới cái trường quan niệm cảm thọ trong cảm thọ. Theo thầy thì cái phương pháp hiện pháp lạc trú ở tại Làng Mai thực tập đó, nó quan trọng vô cùng. Nó là sự khôn ngoan. Tại vì mỗi ngày chúng ta được hiến tặng 24 giờ đồng hồ để sống. Mà nếu chúng ta khôn khéo thì tất cả những cái người ta gọi là xả thọ, người ta biến thành ra lạc thọ được hết. Chim hót, không rau hoa nở, trời xanh mây trắng là đây. Ánh mắt thương yêu sáng tỏ, nụ cười ý thức đong đầy. Hỡi người giàu sang bậc nhất,
tha phương cầu thực xưa nay, hãy thôi về làm thân cùng tử, về đây tiếp nhận gia tài. Tiếp nhận gia tài bằng cách là đốt lên cái ngọn lửa của chánh niệm, để thấy rằng có những cái mầu nhiệm của sự sống đang có mặt trong ta và xung quanh ta, để phát sinh ra hỷ ra lạc, nuôi dưỡng mình. Cái đó gọi là thực tập hiện pháp lạc trú. Mà thầy thấy rằng nếu mình thực tập được hiện pháp lạc trú đó là mình đủ vốn rồi. Tất cả những cái khác là lời. Chỉ cần thực tập hiện pháp lạc trú là đã đủ vốn. Đó là nói ít đó. Còn những cái thành tựu khác là giúp được người đóng góp vào sự nghiệp và cứu độ của Phật và Bồ Tát. Đó là những cái lời rất lớn. Và cái chuyện mình sống 24 giờ đồng hồ một ngày cho có an lạc trong cái tinh thần hiện pháp lạc trú, đó là mình không có lỗ vốn rồi. Mình ở vào tuổi nào cũng vậy, mình cũng có thể học được để có thể sống hiện pháp lạc trú. Ngày hôm nay mình sống như thế nào, mình có hạnh phúc không, mình có áp dụng được cái phương pháp hiện pháp lạc trú không. Nếu mình làm được như vậy rồi thì tức là mình không có lỗ vốn. Còn nếu mình làm không được như vậy tức là mình lỗ vốn. Mà không lỗ vốn là đã hay lắm rồi. Ngoài ra sự thực tập của mình sẽ đưa tới những cái lời rất lớn. Đây là nói chuyện với ngôn từ của người buôn bán. Khi mà chúng ta có một cái lạc thọ, hay là có một cái khổ thọ, hay là có một cái xa thọ, thì ta phải dùng cái năng lượng của chánh niệm để chiếu vào cái khổ thọ đó, cái lạc thọ đó, hay là cái xa thọ đó, để thấy rõ hơn cái bản chất của cái khổ thọ, cái xả thọ và cái lạc thọ đó. Tại vì khi mà có chánh niệm là ôm lấy cái thọ, và ôm lấy cái thọ thì có thể nhìn thấy rõ cái bản chất của thọ. Trong kinh có nói mình phải nhìn vào để thấy cái thọ đó do đâu mà phát sinh, từ thân mà phát sinh hay là từ tâm mà phát sinh. Khổ thọ cũng vậy, lạc thọ cũng vậy, xả thọ vậy, nó có cái nền tảng của nó có cái nền tảng sinh lý, nó có cái nền tảng tâm lý, nó có cái nền tảng xã hội. Và khi mình nhìn vào trong cái trong cái thọ, mình phải thấy cái nền tảng của nó, tâm lý, sinh lý hay là xã hội. Rồi phải nhìn sâu hơn nữa, mình thấy những cái điều kiện nào đã làm phát sinh ra cái thọ đó. Cố nhiên là nó có thể từ sinh lý mà ra, hay là từ tâm lý mà ra, hay là từ xã hội mà ra. Nhưng mà nếu không có những điều kiện thuận lợi cho nó thì nó không có phát sinh. Bởi vậy cho nên mình nhìn vào cái tính chất gọi là duyên sinh của cái thọ, rồi mình thấy được cái tính vô thường của cái thọ đó. Dầu nó là lạc thọ thì mình cũng phải thấy tính vô thường của cái lạc thọ đó, và thấy được cái tính vô thường của lạc thọ đó, cho nên mình không có bị vướng mắc vào cái lạc thọ đó. Mình nói rằng đây là một lạc thọ, nhưng mà lạc thọ này nó cũng mong manh, nó cũng vô thường, và vì vậy cho nên ta phải ý thức được về cái tính vô thường của lạc thọ này, và mình không có bị vướng mắc vào cái lạc thọ đó. Nếu đó là một khổ thọ thì mình cũng thấy được cái nguồn gốc sinh lý hay là tâm lý hay là xã hội của cái khổ thọ đó, và mình thấy những cái điều kiện đã đưa tới cái khổ thọ đó cho mình, và mình nói rằng khổ thọ này nó cũng vô thường, và vì vậy cho nên mình không bị vướng mắc vào khổ thọ này. Nó chỉ là một cái thọ thôi, và bất cứ một cái thọ nào cũng vô thường hết. Vì vậy cho nên mình đừng có làm nô lệ cho cái thọ này, nó sẽ đi qua. Và nếu mình biết phương pháp, mình có thể chuyển hóa cái thọ này. Và vì vậy cho nên mình không có vướng mắc, hay là mình không có chán ghét cái khổ thọ này. Cũng như là cái lạc thọ kia mình cũng không có vướng mắc,
mà cũng không có chán ghét cái lạc thọ. Khi mình ăn một cái quýt, mình thấy cái quýt nó ngọt, nó ngon, nó có cái lạc thọ, nhưng mà mình biết cái lạc thọ này nó cũng vô thường, và vì vậy cho nên có quýt để ăn thì tốt, mà không có cái quýt để ăn thì cũng không sao. Mà ăn quýt có thể là có lạc thọ, không ăn quýt cũng có thể có lạc thọ, và vì vậy cho nên mình không có bị vướng mắc vào cái lạc thọ, và mình cũng không có ghê sợ, lo sợ về cái lạc thọ. Hôm nay được ăn quýt, không biết rằng mai mốt còn có được ăn quýt hay nữa hay không. Đó là sự lo sợ, đó là sự vướng mắc vào cái lạc thọ đó. Và có người nói mình không có nên ăn quýt, mình không có nên có lạc thọ này, mình phải ghê sợ cái lạc thọ, tại vì ngày mai không có lạc thọ này mình sẽ khổ. Và hai cái thái cực đó cần phải bỏ. Một là vướng mắc, hai là sợ sệt, không có dám chấp nhận cái lạc thọ. Một mặt thì bị vướng mắc cái lạc thọ, một cái mặt thì sợ hãi lạc thọ, không có dám chấp nhận lạc thọ. Hai cái thái cực đó đều phải buông bỏ. Đối với cái khổ thọ cũng vậy. Một là mình vướng mắc vào khổ thọ, hai là mình sợ hãi khổ thọ. Hai cái thái độ đó mình phải buông bỏ, mình phải tự do. Có những người họ bị vướng mắc vào khổ thọ, đôi khi cố ý để vướng mắc. Trong trường hợp gọi là thú đau thương đó là cố ý vướng mắc vào khổ thọ. Thấy là mình có giận, có buồn, có nhớ thương rồi vậy thì mới vui. Còn nếu không có mấy cái đó thì không có vui. Cái đó gọi là vướng mắc vào khổ thọ. Mình nhìn để thấy được cái tính vô thường của thọ, cái tính tương tức của thọ, và để không có bị vướng mắc vào cái thọ đó, cũng như là không có cái ý thức trốn chạy cái thọ đó, và mình giữ được cái tự do. Cứ như thế, vị khất sĩ sống trong sự thường trực quán niệm cảm thọ nó cảm thọ, hoặc quán niệm bên trong, hoặc quán niệm bên ngoài cảm thọ ấy. Nó có nghĩa là mình quán niệm cái cảm thọ của chính mình có thể quán niệm cảm thọ của một người khác, mình quán niệm cái cảm thọ trong cái cảm thọ, mình quán niệm cái cảm thọ trong những cái nguyên do xa gần của cảm thọ đó, trong phạm vi sinh lý cơ thể, trong phạm vi tâm lý, trong phạm vi xã hội, thì gọi là quán niệm bên trong hoặc là bên ngoài cảm thọ đó, hoặc quán niệm cả bên trong lẫn bên ngoài. Vì ấy sống trong sự thường trực quán niệm quá trình sinh khởi của cảm thọ, quá trình hủy diệt của cảm thọ, hoặc là cả quán niệm cả quá trình sinh khởi lẫn hủy diệt của cảm thọ. Vì ấy quán niệm có cảm thọ đây. Here is the feeling. This is a feeling. Cái này là đích là cái mà thầy gọi tên là nhận diện đơn thuần. La reconnaissance simple. Nhận diện đơn thuần. Ở đây tuy là kinh không có dùng danh từ đó, nhưng mà cái ý của kinh là nhận diện đơn thuần. Nhận diện đơn thuần nghĩa là không có bị vướng mắc vào nó, mà cũng không có xô đẩy nó, gọi là nhận diện đơn thuần. Hoặc vì ấy quan điểm có cảm thọ đây đủ để quán chiếu và ý thức được sự có mặt của cảm thọ đó. Tất cả những chữ này là để diễn tả cái ý là nhận diện đơn thuần, nhận diện nó thôi, chứ không có đi xa hơn để bị vướng mắc hoặc là xua đuổi nó. Và như vậy vị ấy an trú một cách tự do, không bị bất cứ một thứ gì trong cuộc đời làm vướng bận.
Và cái quan trọng nhất là cái tự do của người hành giả. Cái tự do của mình đối với cảm thọ của mình. Đối với cái lạc thọ, mình cũng tự do. Mình nhìn lạc thọ bằng cái con mắt rất rất sáng. Mình không vướng mắc vào nó, mà mình cũng không sợ hãi nó. Mình nhìn cái khổ thọ bằng con mắt sáng của mình không có vướng mắc cái khổ thọ, mà mình không có sợ hãi khổ thọ. Với xả thọ cũng vậy. Và mình trở nên một người có quyền phép. Một người có quyền phép, mình có thể chuyển hóa những cái thọ đó tùy theo ý mình muốn. Đối với người khác đó là khổ thọ, nhưng đối với mình có thể cười, mỉm cười được. Đối với người đó là một cái mà không có thì sống không được, thì mình cũng mỉm cười. Mình đâu đến nỗi như vậy. Và đối với người đó đây là một cái không có gì là exciting, rất là boring, thì mình cũng mỉm cười được. Tại vì mình thấy đó có thể là rất mầu nhiệm. Đó là những cái mà người ta gọi là xả thọ. Nhưng mà nếu mình là một ông phù thủy, một ông thầy phù thủy có đủ quyền phép, thì mình có thể biến được cái xả thọ đó thành một cái lạc thọ. Thở một hơi, hay là nhìn trời xanh, nhìn mây trắng, đối với người ta không có gì là exciting cả, không có gì là ghê gớm hết cả. Nhưng mà những cái đó có thể trở thành ra những lạc thọ rất lớn, có khả năng nuôi dưỡng ta. Và vì vậy cho nên có cái năng lượng của chánh niệm thì mình có cái quyền biến hóa vô cùng. Và cái hay nhất á, là mình giữ cho mình được tự do đối với tất cả các cảm thọ, dù là khổ thọ, lạc thọ hay xả thọ, mình vẫn làm công nhân tự do. Thì chúng ta đọc lại câu này, chúng ta mới thấy cái ý của mình. Vì ấy sống trong sự thường trực quán niệm quá trình sinh khởi của cảm thọ, quá trình hủy diệt của cảm thọ, hoặc quán niệm cả quá trình sinh khởi lẫn quá trình hủy diệt của cảm thọ. Hoặc vì ấy quán niệm có cảm thọ đây, here is a feeling, here is only a feeling. Nó có nghĩa như vậy. Để mình đừng có quan trọng hóa nó có, mình đừng có chết vì nó, mình đừng có đắm chìm trong nó chỉ là một cảm thọ thôi. Làm gì mà mình hoảng sợ quá đến như vậy, làm gì mà mình mê mết tới cái mức đó. Nghĩa là cái tự do của mình là cái cao quý nhất. Hoặc vì ấy quán niệm có cảm thọ đây, đủ để quán chiếu về ý thức được sự có mặt của cảm thọ đó. Và như vậy vì ấy an trú một cách tự do, không bị bất cứ một thứ gì trong cuộc đời làm vướng bận. Cho nên đọc cái câu kinh này chúng ta thấy rõ là cái mà cái người tu trân quý nhất trên đời là cái tự do của mình. Chúng ta không nên đánh đổi cái tự do đó với bất cứ một cái gì trên cuộc đời. Đó là cái hạnh phúc của chúng ta. Freedom, liberty, đó là cái quý nhất của người tu. Cái câu này cũng có ở trong cái đoạn nói về thân hành, nói về quan niệm thân thể trong thân thể, và cũng dùng những cái chữ này. Chúng ta đọc lại: cứ như thế, vì khất sĩ sống thường trực quan niệm thân thể nơi thân thể, hoặc quan niệm bên trong hoặc quan niệm bên ngoài thân thể ấy, hoặc quan niệm cả bên trong lẫn bên ngoài. Ta thấy cái bên trong của thân thể đó, và ta thấy bên ngoài thân thể đó, những cái yếu tố đất, nước, lửa, gió ở bên trong, và những cái yếu tố đất, nước, lửa, gió ở bên ngoài. Vì ấy thường sống trong sự thường trực quán niệm quá trình sinh khởi của thân thể, hoặc quán niệm quá trình hủy diệt của thân thể, hoặc quán niệm cả quá trình sinh khởi lẫn hủy diệt của thân thể. Hoặc vì ấy quán niệm có thân thể đây, đủ để quán chiếu và ý thức được có sự có mặt của thân thể đó. Và như vậy vị ấy an trú một cách tự do, không bị bất cứ một thứ gì trong cuộc đời làm vướng bận. Vì khất sĩ quán niệm thân thể nơi thân thể là như thế đó, thưa quý vị. Đây là những cái câu mà các thầy học thuộc lòng từ xưa cho tới nay, những câu kinh thuộc lòng.
và mình chỉ cần hiểu và đem ra áp dụng trong đời sống hàng ngày. Và chúng ta thấy rất rõ là sự thực tập này là để nuôi lớn cái tự do và bảo vệ cái tự do của ta. Tại vì chính cái tự do đó nó là nền tảng của hạnh phúc. Tự do đó là giải thoát, moksha, vimukti.